Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Khi chúng ta bắt đầu thực tập thiền, chúng ta được học về phép thở để định tâm. Thì khi thở vào thì hồi đầu mình có thể suy nghĩ là đây là hơi thở của tôi đang đi vào. Và khi thở ra, mình có thể nói đây là hơi thở của tôi đi ra. Nhưng mà khi mình thực tập một thời gian thì vị thầy hướng dẫn sẽ đề nghị mình thở như thế này. Thở vào, tôi biết có một cái luồng không khí nó đang đi vào. Và thở ra, có một cái luồng không khí nó đi ra. Ở đây không có cái gọi là hơi thở của tôi. Đó là sự khác biệt. Nếu mà mới bắt đầu mình nghe cái câu này mình hơi choáng váng. Nhưng mà thực tập từ từ thì mình thấy được cái sự thật. Sự thật là không có cái gọi là hơi thở của tôi. Chỉ có sự vay mượn thôi. Sự vay mượn không khí. Một không khí, luồng không khí đi vào, nó cho mình mượn. Rồi mình đẩy không khí đi ra. Mình lấy cái thanh khí đi vào. Và mình đẩy cái uế khí nó đi ra. Rõ ràng là trong khi thở là mình đã bắt đầu tiếp xúc trở lại với cái sự thật, cái liên hệ giữa mình với đất trời. Đó là mình đang giao lưu, giao thoa với đất trời qua không khí. Và nếu không có không khí, đốt mũi lại vài phút, chết liền. Rõ ràng là chúng ta sống được là nhờ yếu tố không khí và rất nhiều yếu tố khác nữa. Khi chúng ta thực tập thiền là chúng ta bắt đầu nhìn lại cái sự thật. Nếu mà không có không khí, ta có sống được hay không? Không có nước, không có thực phẩm, không có cây xanh, không có môi trường bình yên, không có kinh tế, không có chính trị, không có văn hóa, không có tình thương, chúng ta có sống được hay không? Nếu loại trừ tất cả những cái yếu tố đó ra, mà chỉ cần loại trừ một yếu tố là không khí thôi, là mình đã đủ chết rồi. Mình đã không còn là chính mình rồi. Vậy thì trong cái gọi là chính tôi, nó đã hàm chứa những cái không thuộc về chúng ta. Một cái định nghĩa tạm thời thôi, nó có tính tương đối thôi. Nhưng mà nhìn vào chiều sâu thì không có cái gì gọi là của tôi. Giống như khi các bạn dùng cái bật lửa. Cái ví dụ này tôi đã nói qua một lần. Các bạn cầm cái bật lửa lên, các bạn bật lên thì lửa trong cái bật lửa nó sẽ vọt ra ngoài. Thì các bạn có thể lầm tưởng rằng lửa từ ở trong nó đi ra ngoài. Kỳ thực đúng là lửa từ ở trong nó đi ra ngoài thật, nhưng mà nó chỉ đúng có một nửa thôi. Một nửa còn lại là gì? Là lửa nó cũng ở bên ngoài nữa. Lửa nó ở ngoài không khí á. Tại vì nếu không có không khí thì lửa không tồn tại được. Có phải vậy không? Các bạn đưa ngọn lửa vào cây tách, các bạn bật lên, đưa cái bật lửa vào bật lên thì lửa đâu có vọt ra được, tại vì nó không có không khí. Cho nên cái đời sống của ngọn lửa nó không có chỉ ở trong cái hộp, cái bật lửa, mà nó còn nằm ở ngoài nữa. Chúng ta cũng giống như cái bật lửa. Cái đời sống của chúng ta nó không chỉ là cái hình hài này, cái hình hài mà chúng ta đang chải chuốt, đang tưới tẩm, đang nuôi dưỡng, đang giữ gìn này, mà cái mạng sống của chúng ta còn ở bên ngoài. Cái đó trong tuệ giác đạo Phật gọi là, tức là những cái hóa thân của mình, những cái pháp thân của mình. Ở trong nhà thiền mỗi khi chúng ta ngồi ăn cơm, hôm rồi chúng ta có tổ chức một ngày thực tập thiền 8 tiếng đồng hồ không có nói chuyện tại đây. Và các bạn thiền sinh trong cái buổi thực tập đó đều có cơ hội thực tập ăn cơm trong im lặng. Và trước khi ăn, các bạn được nghe đọc 5 phép quán niệm. Trước tiên là con xin cảm ơn tặng phẩm này của đất trời và rất nhiều công phu lao tác. Đó là cái câu đầu tiên.
Ở trong nhà thiền, trước khi bạn ăn thì bạn phải nhắc nhở bạn rằng bạn thật sự không phải là cái người làm ra được chén cơm này đâu. Cho dù bạn có nhiều tiền thì bạn phải nhờ vào bác nông phu, bạn phải nhờ vào con trâu, bạn phải nhờ vào công người sàng gạo, rồi những người trồng đậu que, những người làm ra đậu hũ, những người nấu nướng ngày hôm nay cho bạn. Và nếu mà bạn nhìn sâu sắc hơn, bạn sẽ thấy rằng trong cái dĩa cơm đó nó còn có cả đất trời, có mưa, có nắng, có không khí, có khoáng chất, có nhiều thứ lắm. Vậy thì khi mà các bạn đưa thức ăn vào trong người để có năng lượng, để có energy, để có sức sống, thì bạn biết rằng bạn đang vay mượn đất trời, bạn đang tồn tại trên rất nhiều công ơn của những đối tượng khác. Nghĩa là chúng ta đang sống và đang luôn luôn sống trong tình trạng vay nợ vũ trụ, vay nợ đất trời, vay nợ ông bà, tổ tiên, cha mẹ, vay nợ những người thân xung quanh, vay nợ công ty mình đang sống, vay nợ tình thương của mọi người. Chúng ta không phải là một cá thể biệt lập, chúng ta là liên lập. Liên lập có nghĩa là phải liên kết thì nó mới có thể tồn tại được. Khi bạn ăn cơm mà bạn ngồi ngay ngắn lại, ăn trong im lặng, không có sử dụng điện thoại, không xem tivi, không đọc báo, không nói chuyện trên trời dưới đất, ăn là chỉ có ngồi ăn thôi, ăn trong sự thư giãn, ăn trong sự tỉnh thức, thì bạn ăn như vậy là bạn vừa ăn và bạn thể hiện được cái lòng biết ơn. Bạn biết rằng bạn không có đủ tư cách ngồi ăn cái dĩa thức ăn này đâu, cho dù bạn có rất nhiều tiền. Nếu mà không có bác nông dân, không có người nấu ăn, không có quán xá, không có đất trời thì tiền bạc của bạn để làm cái gì? Đâu có mua được cái gì đâu. Cho nên khi mà mình ngồi ăn trong chánh niệm, ăn trong thiền như vậy, mình sẽ thể hiện được lòng biết ơn. Và ăn trong cái thái độ biết ơn như vậy đó, nó rất là hạnh phúc. Mỗi khi mình cắn cái cọng đậu que hay là miếng đậu hũ thì mình biết là mình đang cắn cả đất trời. Đất trời đang giang tay ra để nuôi dưỡng mình. Trong cái tuệ giác đó, chúng ta sẽ thấy rằng chúng ta đang tồn tại đây. Tồn tại một cách yên bình và hạnh phúc là chúng ta đang nương tựa trên rất nhiều điều kiện. Một trong những cái điều mà làm cho chúng ta có thể có hạnh phúc mà chúng ta ít có nhận ra, đó là sự có mặt của mẹ. Chúng ta có một bà mẹ. Mỗi chúng ta đều có một bà mẹ. Mẹ thường được ca tụng như là một kho tàng yêu thương vô giá. Những người tình có thể phụ bạc bạn, có thể làm cho trái tim bạn rỉ máu, đau đớn, và có thể bỏ bạn trong bất cứ lúc nào. Nhất là những lúc bạn tụt dốc, bạn mất trắng tài sản, bạn không còn được cái gì ở trong người hết. Nhưng mà mẹ là cái người thủy chung nhất cho bạn. Lúc nào cũng đứng về phe của bạn, giang tay ra bảo bọc bạn, đón nhận bạn, và mẹ không có đòi hỏi bạn phải như thế này hay là như thế kia thì mới được làm con của mẹ. Chúng ta cần nhiều thứ để chúng ta tồn tại trong cuộc đời này. Chúng ta cần thực phẩm để ăn, cần nhà để ở, cần công việc để làm ra tiền. Chúng ta cần được mọi người nể trọng, kính phục, chúng ta cần có bằng cấp, chúng ta cần có địa vị. Nhưng mà tất cả những cái đó chưa đủ để làm ra một con người có hạnh phúc. Cái đó chỉ là một phần rất là nhỏ. Cái mà làm ra hạnh phúc của con người lớn lao và sâu sắc, đó là tình thương. Chúng ta rất cần tình thương. Có những lúc chúng ta cố làm cho mình mạnh mẽ để chứng tỏ là mình không cần tình thương nào hết. Chúng ta không cần mẹ, không cần cha, không cần những người thân. Chúng ta thích độc lập. Độc lập theo cái nghĩa là không cần ai hết. Nhưng mà sự thật là chúng ta làm như vậy được bao lâu? Sự thật là chúng ta vẫn có những giây lúc yếu mềm, mệt mỏi,
căng thẳng. Sự thật là chúng ta rất cần được chia sẻ, cần được nâng đỡ, cần được vỗ về. Sự thật là chúng ta cần được bao dung, được tha thứ. Cái người nào có thể đáp ứng được những điều kiện đó không ai khác hơn, đó là mẹ. Dù mẹ chúng ta hơi quê mùa, hơi dốt nát, không có biết tiếng Anh, máy vi tính, không có biết sử dụng những cái máy móc hiện đại, không có biết nói những cái lời nói làm vừa lòng mình, không có thể đáp ứng được những cái giấc mơ, kể cả những cái sở thích của mình. Nhưng mà mẹ đóng một cái vai trò khác. Đôi khi mẹ không có tiếp tục cho tiền bạn được nữa. Mẹ không có tiếp tục sánh bước cùng bạn đi vào trong cuộc đời mỗi ngày được nữa. Mẹ không có gì để cho bạn hết, những cái thứ mà bạn cần. Nhưng mà bạn có biết không, cái mà mẹ vẫn còn ở lại và mãi mãi mà mẹ vẫn còn cho bạn, đó là điểm tựa tinh thần, là tình thương. Nhìn vào mẹ, bạn có thể tin tình thương là một sự thật. Bạn có thể mất niềm tin vào tình thương ở những người con gái, ở những người con trai khác. Nhưng mà với mẹ, bạn hãy yên tâm, mẹ mãi mãi là cái người đứng về phía bạn, nâng đỡ bạn trong bước đường, trên từng bước đường. Nhưng mà cuộc sống nó quá bận rộn quá, đến nỗi là mình quên mình có mẹ nè. Khi mình lập gia đình hay là mình đi làm ăn xa, mình dọn ra ở riêng với mẹ, hoặc là mình đi nước ngoài du học, mình không có được sống chung với mẹ. Mình bận về chuyện học hành, mình bận chuyện giải quyết chuyện công sở, bận giải quyết nhân viên, đôi khi bận chơi game đó. Mình quên mất có một cái thực tại, đó là mẹ vẫn còn sống. Và cái điều đó nó không có gì làm bảo chứng cho cái sự tồn tại đó là vĩnh viễn hết. Đôi khi chúng ta cứ tưởng là mẹ sẽ còn mãi ở đó cho chúng ta. Từ từ, Tết về thăm cũng được mà, hay là nửa năm về một lần cũng được, có sao đâu. Nhưng mà bạn có biết không, cái tình thương mà mẹ dành cho bạn nó cứ chảy trôi vào tâm hồn bạn một cách gián tiếp. Khi mà bạn ở trong lòng mẹ đó, bạn chỉ được vài tháng tuổi thôi, thì khi mẹ đau thì bạn cũng đau. Mẹ vui thì bạn cũng được nhận lãnh. Mẹ như thế nào thì bạn sẽ đón nhận như thế ấy. Cho nên khi mà ở trong bài hát Lòng Mẹ của Y Vân, nhưng mà soạn lời vọng cổ của Viễn Châu, có cái câu là rất buồn khi mà con rời bụng mẹ, có nghĩa là ấm lạnh sẽ riêng con. Tức là khi con rời bụng mẹ rồi thì mẹ không có thể tiếp tục chịu lạnh chịu ấm cho con nữa. Nhưng mà trên sự thật là khi mà cái rốn giữa con và mẹ cắt ra làm đôi đó, thì con với mẹ vẫn là một. Trên mặt hình tướng là hai, tách ra làm hai rồi, nhưng mà trong bản chất vẫn là một. Và cái suối nguồn yêu thương từ mẹ và con không có tách ra được, nó vẫn chảy suốt một dòng như vậy. Và đến khi con 18 tuổi, 20 tuổi, con có bạn trai, con có bạn gái, con muốn chọn nghề nghiệp, con muốn bước vào đời, con nói con không cần mẹ nữa, con ghét mẹ, mẹ không có ủng hộ con, mẹ không có thích cái người yêu của con, mẹ không thích công việc của con, cho nên là con chán mẹ lắm. Thì lúc đó người con nghĩ rằng mình với mẹ đã là hai thật sự rồi. Mẹ là mẹ, mình là mình. Cái đó là tri giác sai lầm, cái đó là wrong perception. Thật sự là mẹ với con vẫn là một. Tại vì khi con đau, dù con ở đâu thì mẹ vẫn cảm nhận đau như thường. Và khi con có hạnh phúc, dù con ở tận phương trời nào, mẹ vẫn cảm nhận hạnh phúc như thường. Ý niệm con với mẹ là một, đó là một sự thật. Bạn chỉ có thể đón nhận được cái hạnh phúc trọn vẹn đó khi bạn có cái ý thức là bạn đang có mẹ, bạn có chánh niệm, tôi đang có mẹ, tôi ý thức về cái điều đó. Nó khác với cái thái độ bạn đang sống như là bạn không có cái ý thức đó.
Mỗi ngày bạn vẫn nhìn thấy mẹ, nhìn rất là hờ hững, rất là vô tâm, nhìn phớt qua thôi, nhìn sơ sơ. Thế nên tác giả của đoạn văn Bông hồng cài áo, thiền sư Thích Nhất Hạnh, có đề nghị bạn chiều nay khi đi làm về hay là khi đi học về, bạn hãy đi vào trong phòng mẹ một cách lặng lẽ, đừng có nói cái gì hết. Mẹ có thể đang làm một cái việc gì đó, đang may vá, thêu thùa hay đang nấu ăn. Bạn đề nghị mẹ dừng lại, nắm cái bàn tay gầy guộc của mẹ. Bạn phải lấy hết sức can đảm. Tôi nói lấy hết sức can đảm tại vì mình là người Á Đông, mình ngại làm những cái động tác này lắm. Nhìn sâu vào mắt mẹ, nhìn kỹ vào gương mặt của mẹ để thấy những cái vết châm chim ở trên gương mặt của mẹ vì ai, để thấy mẹ mình bây giờ già cỡ nào rồi và còn sống với mình được bao lâu. Và hãy duy trì cái ý thức, cái chánh niệm đó thật lâu càng tốt. Rồi hỏi mẹ một câu hỏi thật là ngắn: mẹ có biết không? Cố nhiên là mẹ biết, nhưng mà mẹ vẫn mỉm cười, mẹ hỏi lại biết cái gì. Thì lấy can đảm thêm một lần nữa nói là mẹ biết là con thương mẹ lắm không? Cố nhiên câu hỏi đó không cần được trả lời, không cần phải trả lời. Và mẹ và anh, mẹ và chị cũng thấy rất là hạnh phúc rồi. Một thứ hạnh phúc không có điều kiện gì, chỉ cần ngồi bên nhau là có hạnh phúc rồi. Ở xã hội Tây phương người ta có thể ôm mẹ, hôn mẹ và nói I love you rất là dễ dàng. Chỉ có điều nói nhiều quá, ngày nào cũng I love you hết. Mỗi lần cúp điện thoại là I love you. Cho nên mẹ không biết love thiệt hay không. Tại vì con love ice cream like love mom vậy đó. Ice cream nó cũng I love it. Hay McDonald's, French fry nó cũng I love it. Mà mom nó cũng I love it, I love her. Không biết là love cái nào hơn cái nào. Người Á Đông chúng ta khi mà nói thương một người nào một cách trang trọng thì đó là một sự thật từ đáy lòng. Mình nghĩ mẹ có muốn nghe câu nói đó không? Có. Mẹ chờ lâu lắm rồi. Đôi khi mẹ còn không biết là con có còn thương mẹ nữa hay không. Tại vì dạo gần đây không thấy con xuất hiện. Con rất ít nói chuyện với mẹ. Không phải là con không muốn nói chuyện với mẹ, nhưng mà tại vì con bận quá. Con bận đến nỗi công việc của con nó quan trọng đến nỗi, vợ con nó quan trọng đến nỗi, chồng con nó quan trọng đến nỗi con không có thời gian nói chuyện với mẹ. Và chúng ta cứ tưởng như là mẹ sống 200-300 năm cho chúng ta rồi. Mẹ luôn luôn còn đó cho chúng ta, cho nên chúng ta mới dám hành động như vậy. Chứ nếu chúng ta có một suy nghĩ ngược lại là mẹ có thể ra đi bất cứ lúc nào. Bạn có tưởng tượng cái ngày mà mẹ ra khỏi cuộc đời của mình không? Rất là khủng khiếp. Tôi đã đi qua cái kinh nghiệm đó. Đó là cái ngày chúng ta không còn ngây thơ nữa. Dù anh 40 tuổi, dù chị 50 tuổi, mất mẹ vẫn khổ như thường, vẫn lạc lõng, vẫn cô đơn như thường. Có thể sau cái tai nạn đó, anh chị lấy lại sự điềm tĩnh, tiếp tục sống, nhưng mà sống trong tình trạng mồ côi, tình trạng không có mẹ, không có người hiểu mình nhất. Cái người duy nhất có thể mà mình có thể đổ bao nhiêu cái rác rến lên được, có thể than thở, có thể trách móc, có thể giãy giụa, có thể bực tức, có thể la hét, hoặc không bao giờ phê phán mình, không bao giờ bỏ mặt mình, thì chỉ có mẹ thôi. Và chúng ta chỉ có một lần, chỉ có một bà mẹ, cái người mà sinh chúng ta ra và hy sinh tất cả cho cuộc đời ta, chỉ có một bà thôi. Chúng ta có thể có nhiều bà mẹ nuôi, nhưng mà mẹ ruột thì chỉ có một bà. Cái người mà hy sinh cả cuộc đời cho chúng ta chỉ có một bà thôi. Các bạn nghe một cái người 50 tuổi chia sẻ như thế này: có một người đàn bà yêu thương tôi và tin tưởng ở tôi nhất ở trên đời này. Người ấy có thể vì tôi mà hy sinh cả tính mạng. Đó là mẹ tôi. Có một người bạn trung thành với tôi nhất trên đời này. Người ấy có thể vì tôi mà từ bỏ hết mọi của cải,
mọi thứ ân sủng quý giá nhất, đó là mẹ tôi. Nếu có ai bảo với tôi rằng ở một nơi nào đó có một người xem con mình vừa là mục đích đầu tiên, vừa là mục đích cuối cùng của đời mình, thì tôi tin chắc rằng người đó không ai khác hơn là mẹ tôi. Khi một người mất mẹ ở tuổi 50, điều ấy có nghĩa là không còn gì có thể dàn xếp được. Cái sa mạc để lại trong lòng bạn cứ thế mỗi ngày, mỗi lan rộng ra, và cõi lòng bạn thì tan nát như một cánh đồng xanh tươi vừa trải qua một trận bão lớn. Bạn tự nhủ lòng rồi ngày mai sẽ khá hơn, nhưng điều ấy không bao giờ có được. Một người mồ côi mẹ ở cái tuổi 50 thì điều ấy có nghĩa là chỗ trống trên giường mẹ nằm sẽ mãi mãi là một khoảng không hiu quạnh những sáng trưa, chiều, tối. Bạn sẽ đứng nhìn cái gối mẹ thường nằm mỗi ngày và bật khóc. Bạn ngồi lại bên mép giường của mẹ và hiểu rằng từ đây bạn sẽ không còn được mẹ trách móc một điều gì nữa. Khi một người đã 50 tuổi mà vẫn sống một mình và mẹ cũng một mình vì ba mất sớm, thì mẹ và người ấy là hai người bạn. Hai người bạn đó cùng nhau chia sẻ những buồn vui trong cuộc đời, nhưng mẹ bao giờ cũng là người thiệt thòi nhất. Vì mẹ bao giờ cũng thấy con mình là một đứa trẻ, và do đó mẹ đã chăm sóc con trong từng giấc ngủ, trong từng bữa ăn, và cũng chính mẹ sẽ rời bỏ mọi cuộc vui để không rời bạn khi bạn đau ốm. Không có bài hát nào nói đủ về mẹ. Mất mẹ là mất đi một tài sản lớn nhất trong toàn bộ sự giàu có của một đời người. Khi cúi xuống hôn vầng trán lạnh lẽo của mẹ, tôi biết rằng từ nay sự lạnh lẽo ấy sẽ dần dần tràn ngập trái tim tôi. Sự lạnh lẽo ấy là một sự nhắc nhở cần thiết, như một dòng kinh sám hối, đòi hỏi mỗi người phải gieo cấy lại những hạt mầm đức hạnh trong tâm hồn mình trước cuộc đời. Mỗi người tình có thể ác độc với bạn, nhưng trong lòng người mẹ thì chỉ có từ tâm. Sự độc ác mang đến giá băng trong lòng bạn, và chỉ có sự hủy diệt, chứ không thể nào làm sinh nở một điều gì tốt lành. Chỉ có ở mẹ, bạn mới có thể tìm được lòng chung thủy tuyệt đối. Khi mất mẹ rồi, thì bạn hãy tin chắc rằng không thể ở nơi nào có một lòng chung thủy tương tự như vậy nữa. Bởi vì đối với mẹ, bạn là mục đích đầu tiên và sau cùng. Khi một người tình cho bạn một tình yêu, thì trong trái ngọt đã có thêm mùi vị của cay đắng. Tình yêu của mẹ là không vụ lợi. Ở trái tim người mẹ chỉ có sự tràn đầy, không có bớt đi hoặc thêm vào gì nữa. Nếu thân xác đi mà linh hồn vẫn còn lại, thì bạn hãy tin rằng mẹ sẽ là người đau khổ nhất, chứ không phải là bạn. Ở nơi linh hồn đó, mẹ biết rằng từ nay không còn ai đủ tình yêu để chăm sóc và an ủi bạn trong những phiền muộn chập trùng của cuộc đời. Một người 50 tuổi mất mẹ thì đau khổ hơn trẻ lên năm, bởi vì người ấy không còn hy vọng gì ở tương lai nữa. Mất mẹ là mất một phần lớn của cuộc vui, muốn được đền đáp, chia sẻ. Đây là những lời tâm sự của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Có một anh chàng thanh niên nhận được món quà của người yêu gửi tới. Anh rất là vui và mở cái gói quà đó ra xem. Trong đó có một cái tấm thiệp lớn và một cái đồng hồ để trên bàn rất là xinh xắn, và một cái nút áo. Là tại sao có cái nút áo ở đây? Chàng hồi hộp mở cái tấm thiệp ra xem. Trong đó người yêu của anh ghi là: anh thân mến, vậy là chúng ta đã quen nhau được 3 năm rồi. Em rất vui vì được quen anh. Em học được rất nhiều điều từ nơi anh. Anh là một người rất tài giỏi, làm được rất nhiều việc. Anh lại là người tử tế, sống chan hòa với tất cả mọi người. Ai cần gì anh cũng sẵn sàng giúp đỡ, mà không có công nghệ giàu nghèo hay là chức vị. Anh là ước mơ của rất nhiều cô gái khác. Tối hôm nay em tới nhà anh cũng giống như là mọi lần,
9 giờ rồi mà anh vẫn chưa đi làm về. Em thấy mẹ ngồi khâu lại chiếc áo bọng thuốc cho anh. Nhìn mẹ, em nhớ tới anh. Và em liên tưởng tới những câu chuyện mà em đã chứng kiến ở đây. Em tặng cho anh cái đồng hồ này với lời nhắn nhủ. Thời gian trôi đi rất lạnh lùng. Có những thứ ngày mai chúng ta làm được, có những thứ ngày mai chúng ta không làm được. Và em tặng cho anh cái chiếc nút áo này với lời nhắn nhủ chân tình. Chúng ta có thể làm được những cái điều rất là cao siêu, nhưng mà đôi khi có những điều rất đơn giản như là mà chúng ta không hề hay biết, như là cái chiếc áo chúng ta đang mặc trên người có bao nhiêu cái nút. Anh là người tốt, anh giúp đỡ tất cả mọi người, anh quan tâm hết mọi người, nhưng mà anh lại thiếu một cái người rất là quan trọng. Và anh hãy đọc cái bức thư em để bên dưới. Và chàng thanh niên dở cái chiếc đồng hồ lên, mở cái tờ giấy xếp làm tư. Trong đó nàng viết: anh thường hay mời bạn bè về nhà chơi, uống hết mấy thùng khen, rồi ngã người ra ghế nói chuyện đông, chuyện tây, chuyện công sở, chuyện cửa quyền, nhậu xỉn nói hoài không hết. Em thấy mẹ lom khom dưới bếp dọn thức ăn dư, rồi lụm mấy cái lon bia xếp lại ngày mai đem ra chợ bán, mua vài chục chanh về cho thằng con uống tỉnh rượu mỗi khi say. Em thấy anh sáng sớm đi ra ngoài sạp báo, hốt hết những cái tờ báo ra đọc ngấu nghiến, ngẫm nghĩ chuyện kinh tế, chuyện chính trị, chuyện Mỹ, chuyện Iraq, chuyện SEA Games. Em thấy mẹ cứ đi lụm mấy tờ báo, anh vứt khắp ở trong nhà, sắp xếp ngay ngắn, rồi để những cái mục quảng cáo sang một bên cho anh. Rồi mẹ làm nhảm nói không biết như thứ này cân ký có bán được không con. Em thấy anh rất là chịu chơi với bạn bè, tăng 3, tăng 4 rồi mà vẫn chưa chịu về nhà. Em thấy mẹ 2 giờ khuya rồi mà vẫn còn đi tới đi lui, chờ cửa, rồi lại nói tại sao giờ này nó vẫn chưa chịu về. Em thấy anh rất là thích chơi máy vi tính. Anh cứ băn khoăn cái chuyện nâng cấp cái CPU. Em thấy mẹ xem cái tivi mà ngồi cái tivi mà mẹ cứ ngồi, mẹ thấy mẹ ngồi xem cải lương mà cứ ngồi chậm nước mắt hoài. Em tưởng mẹ khóc mà thật ra là tại vì cái tivi nó cà giật. Cái tivi mà từ hồi anh còn tắm mưa kìa. Em thấy anh viết lập trình rất giỏi. Anh viết ra những cái phần mềm quản lý nhân viên rất là tài tình, công nợ lãi lỗ gì rất là hay, bấm một phát là chính xác. Em thấy mẹ, nhưng mà anh không thể nào đoán được chính xác cái tình thương mà mẹ đã dành cho anh. Em thấy mẹ lập trình, mẹ chẳng có bái vi tính, nhưng mà lập trình cá cơm rau mỗi ngày rất là chính xác. Mẹ thấy cái chiếc áo chị Hai ủi chưa ngày, mẹ thấy đôi giày của anh còn dơ nửa tháng chưa chịu chùi. Anh làm toàn là những chuyện to tát ở trên đời, thế nhưng lại không để ý những cái chuyện nhỏ nhặt xung quanh. Mẹ chuyên làm những chuyện vụn vặt cả đời mà dạy cho con được những bài học lớn lao. Cái xã hội ngày nay nó khiến tất cả chúng ta đều bận rộn, đầu tắt mặt tối, không có thời gian để ăn, không có thời gian để ngủ, để chơi thể thao, thì thời gian đâu mà để ý tới mẹ, để ý tới người yêu, còn chưa có thời gian thì lấy gì để ý tới mẹ. Nhưng có phải là chúng ta bận rộn tới cái mức như vậy không? Hay là chúng ta bận rộn luôn cả sự hưởng thụ, cả những cái trò tiêu khiển? Mẹ thì còn đó mãi cho chúng ta mà, có mất đi đâu mà lo. Người yêu thì có thể phụ bạc, mình có thể vuốt ve nịnh nọt người yêu, chứ mẹ mà lúc nào cũng thương ta, đâu có bỏ ta đi đâu mà sợ. Nhưng các bạn hãy nghe Đỗ Trung Quân tâm sự: con sẽ không đợi một ngày kia, khi mất mẹ rồi mới giật mình khóc lóc. Những dòng sông trôi đi có trở lại bao giờ? Con hốt hoảng trước thời gian khắc nghiệt, chạy điên cuồng qua tuổi mẹ già nua. Mỗi ngày qua con lại thấy bơ vơ, ai níu nổi thời gian, ai níu nổi. Con mỗi ngày một lớn lên, mẹ
mẹ mỗi ngày thêm già cỗi, cuộc hành trình thầm lặng phía hoàng hôn. Con sẽ không đợi một ngày kia có người cài cho con lên áo một bông hồng, nói thẳng thốt nhận ra mình mất mẹ. Mỗi ngày đi qua đang cài cho con một bông hồng, hoa đẹp đấy, cớ sao lòng hoảng sợ. Ta ra đi 10 năm xa vòng tay của mẹ, sống tự do như một cánh chim bằng. Ta làm thơ cho đời và biết bao người con gái, có bao giờ thơ cho mẹ ta không? Những bài thơ chất ngập tâm hồn, đau khổ, chia lìa, buồn vui, hạnh phúc. Có những bàn chân dẫm xuống trái tim ta độc ác mà vẫn cứ đêm về thao thức làm thơ. Ta quên mất thềm xưa, dáng mẹ ngồi chờ, giọt nước mắt già nua không ứa nổi. Ta mải mê trên bàn chân rong ruổi, mắt mẹ già thầm lặng dõi sau lưng. Khi gai đời đâm ứa máu bàn chân, mấy kẻ đi qua, mấy người dừng lại. Sao mẹ già ở cách xa đến vậy? Trái tim lo âu đã dục dã đi tìm. Ta vẫn vô tình, ta vẫn thản nhiên. Hôm nay anh đã bao lần dừng lại trên phố quen, ngã nón đứng chào xe tan. Qua phố ai mất mẹ, sao lòng anh hoảng sợ, tiếng khóc kia bao lâu nữa của mình. Bài thơ này xin thắp một bình minh trên đời mẹ bao tháng ngày rồi tăm tối. Bài thơ như một nụ hồng, con cài sẵn cho tháng ngày sẽ tới. Tức là Đỗ Trung Quân bắt đầu có chánh niệm trở lại, tỉnh hồn trở lại, nhận ra rằng cả đời làm thơ cho biết bao nhiêu người con gái mà chưa bao giờ làm thơ cho mẹ cả. Những bài thơ chất ngập tâm hồn, đau khổ, chia lìa, buồn vui, hạnh phúc, y như Trịnh Công Sơn này. Thơ cho người tình rất là nhiều, và anh cũng thú nhận là không có bài viết nào cho đàng hoàng tử tế dành cho mẹ. Và chúng ta cũng vậy luôn. Khi mà chúng ta sống trong thất niệm tức là bị cuốn trôi, không có mặt trong hiện tại, thì chúng ta sẽ không nhận ra được cái sự có mặt quý giá của mẹ. Chúng ta chạy theo thành bại, vinh nhục, hơn thua, mà chúng ta quên mất một cái người đã hy sinh cả đời cho chúng ta. Đôi khi chỉ cần cái cú điện thoại hỏi thăm: mẹ ăn cơm chưa? Hôm nay mẹ ăn cái gì? Mẹ có khỏe không? Khớp xương mẹ còn đau không? Mẹ có ngủ được không? Chỉ có vậy thôi là mẹ hạnh phúc rồi. Mẹ đâu có cần gì to tát đâu, đâu có đòi kim cương đâu mà không có dám gọi cho mẹ. Và cứ hẹn là tuần này, cuối tuần này sẽ về ăn cơm với mẹ, hay là gọi điện thoại cho mẹ, nhưng mà bận quá rồi cũng quên. Rồi để một hôm, ngày xưa những đứa trẻ con đi học, mỗi lần thấy một cái chiếc xe tang đi ngang qua phố, thì cái nghi lễ thời đó những em học sinh được dạy là phải đứng nghiêm trang, lấy cái mũ xuống cúi đầu chào cho tới khi chiếc xe tang đi qua, rồi mới được nói chuyện hay là đùa giỡn tiếp, để thể hiện cái sự kính trọng đối với những cái người mà đã cả đời họ cống hiến cho xã hội, cho gia đình, cho những người thân yêu của họ. Đó là một cái phép thực tập. Nhưng mà sâu ở bên trong cái sự thực tập đó, mỗi đứa trẻ nó phải ý thức rằng một ngày nào đó nó chính là nhân vật đang khóc cho cái chiếc xe tang đó. Ngày đó nó sẽ tới, nó đang đi tới. Mẹ mỗi ngày đi về phía hoàng hôn, con mỗi ngày một lớn lên. Ở bên Mỹ, cái vùng Nam Cali, nó có cái cây gọi là century tree. Cái lá nó như lưỡi gươm vậy đó, nó dài cỡ khoảng 1 mét hay là 1,5 mét, rất là bén. Và khi mà nó nở hoa thì cái hoa nó lên cao cỡ khoảng 3 mét và 4 mét. Cái cuốn hoa nó cao như vậy, và nó nở hoa có thể 1 tháng trời nó mới tàn. Một cái điều rất là lạ là khi mà hoa nó bắt đầu nở thì những cái chiếc lá nó héo từ từ, nó chết từ từ, để khi mà cái hoa nó nở rồi thì không còn một cái chiếc lá nào sống hết. Cái chiếc lá nó đi đâu vậy? Đi lên cái hoa, nó nuôi cho cái hoa. Nếu mà nó còn sống thì hoa không có nở được. Tại sao mẹ già? Mẹ đi đâu vậy? Mẹ đã đi vào chúng ta. Tình thương, lo lắng,
quan tâm, lo sợ. Sống cũng vì con, mà đôi khi chết cũng vì con. Cho nên mẹ bây giờ già cớp thùng thiết như vậy là vì ai? Chúng ta lớn lên và chúng ta đã lấy đi bao nhiêu cái tinh ba nghị lực, năng lượng của mẹ rồi. Cho nên một người thực tập thiền là phải thấy được mẹ không chỉ là cái hình hài đó, mà mẹ còn ở trong chúng ta. Tôi có cả cha lẫn mẹ trong một cái tai nạn lớn. Cái ngày đó thì nó thật sự rất là khủng khiếp, và mình tưởng là mình cũng chết luôn. Và rồi nhờ thiền mà tôi đã vượt qua được cái vũng lầy khổ đau đó, và bây giờ tôi có thể sống hạnh phúc được. Nhưng mà mỗi khi tôi ngồi thiền, tôi hay mời mẹ ngồi chung với mình. Mẹ đi ngồi thiền với con. Không phải là mời mẹ ở bên ngoài, mà mời mẹ ở trong từng tế bào, từng hơi thở. Mẹ ở trong tuệ giác, trong tình thương của mình. Tại vì từ hồi xưa giờ những gì mẹ trao cho mình thì vẫn còn đó và lớn lên, chứ có mất đâu. Và khi mà con ngồi thiền thì mẹ cũng ngồi thiền. Con bình an thì mẹ cũng bình an. Chứ bây giờ cái mẹ hình hài ở bên ngoài đã mất rồi thì bạn còn cách nào để mà nuôi mẹ nữa? Bạn chỉ có cách là sống thật là tốt, sống thật là hạnh phúc, thật là bình yên. Khi bạn hạnh phúc, bạn bình yên thì mẹ bạn dù còn sống hay là đã khuất sẽ bình yên. Còn lúc nào bạn vẫn còn căng thẳng, vẫn còn tức giận, vẫn còn đầy những khát vọng, đầy những ham muốn, vẫn còn buông ba trên cuộc đời này, thì giờ phút đó mẹ vẫn chưa có bình yên. Và khi tôi đi thiền hành, tôi cũng mời cha cùng đi thiền hành với mình. Cha mẹ tôi ngày xưa không có được cái may mắn được học thiền, được trải qua những giây phút tĩnh lặng, ngồi yên như tôi. Phải chạy loạn trong chiến tranh, phải buông tảo bắn tần để nuôi con. Cho nên đâu có giây phút nào mà ngồi yên được như mình. Thành ra bây giờ mình có được cái may mắn đó thì mình phải nuôi cha, phải nuôi mẹ. Khi tôi đi thiền hành, tôi biết là cha mình cũng đi thiền hành với tôi. Thương cha hay là thương mẹ, nó không phải là một cái bổn phận, mà đó là một cái quyền lợi. Khi bạn thương là bạn được hưởng rồi, chứ không phải tại vì bạn là con cho nên bạn phải làm thế này thế kia. Đôi khi bạn không làm gì hết, bạn cứ ngồi đó, bạn cứ có mặt ở đó, là mẹ đã có hạnh phúc, là cha đã có hạnh phúc rồi. Chứ bạn gửi tiền về mỗi tháng mà bạn cứ trốn biền biệt, bạn có đủ thứ lý do để mà không gặp mặt mẹ, không gặp mặt cha, để rồi ngày mai bạn khóc hu hu lên: trời ơi, tôi ân hận quá, tôi tiếc quá. Có một cái cậu bé từ nhỏ tới lớn lúc nào cũng ghét mẹ của mình hết, bởi vì bà chỉ có một con mắt thôi, và bà trở thành một cái tiêu đề để bạn bè trong lớp chăm chọc chế giễu cậu. Mẹ cậu làm nghề nấu ăn để nuôi cậu ăn học. Một hôm bất ngờ bà đến trường thăm cậu, không có báo trước, làm cậu giật mình, hốt hoảng, và cậu muốn chôn chân xuống đất. Cậu tức mẹ lắm. Cậu nghĩ trời ơi, sao mà mẹ có thể đối xử tồi tệ với cậu như vậy. Và sáng hôm sau khi tới lớp trở lại, thì một trong những đám bạn trong lớp nó reo lên: ê, tao thấy rồi, mẹ mày chỉ có một con mắt thôi. Cậu tức như điên. Cậu về nhà, cậu nhìn thẳng vào mặt mẹ, cậu tuyên bố: mẹ làm con khổ như vậy, mẹ đủ chưa? Con xấu hổ về mẹ đây. Và mẹ cậu lặng lẽ không có trả lời. Và cậu hứa với lòng là cậu sẽ học cho thật là giỏi để cậu thoát ly khỏi gia đình này. Cậu không muốn có một cái liên hệ với một bà già chỉ có một con mắt thôi. Và từ ngày đó trở về sau cậu không có nói chuyện với mẹ nữa. Và quả thật là cậu đạt loại giỏi, được cái học bổng đi Singapore. Khi qua Singapore cậu thành tài, rồi cưới vợ, rồi sinh con. Vợ cậu là gia đình có danh giá, quyền thế, cho nên cậu giấu nhẹm luôn cái thân phận của mình.
Và cậu nói là cậu mồ côi từ thuở nhỏ. Cậu thật sự thỏa mãn, hạnh phúc với đời sống, có vợ, có con, có những tiện nghi vật chất mà cậu đã sắm được. Thỉnh thoảng cậu cũng có gửi ít tiền về cho mẹ và mua cho bà một căn nhà nhỏ, và với cái suy nghĩ là như vậy là làm tròn cái bổn phận. Nhưng mà cậu bắt mẹ cậu phải không được liên lạc gì với cậu nữa. Nhưng mà mẹ của cậu thì gom hết cái số tiền con mình gửi về và lần hồi địa chỉ của cậu từ bạn bè của cậu để bà qua tận Singapore để thăm con một lần cho đỡ nhớ. Khi bà bất ngờ xuất hiện trước cửa nhà, các con của cậu, các con của bà, các con của con trai của bà, nó chế giễu, có đứa nó la hét vì nó sợ thấy cái dáng bà lam lũ quá. Thì cậu bước ra, cậu thấy như vậy cậu giật mình, cậu hoảng sợ, cậu sợ vợ cậu biết, cho nên cậu đã la lên: này bà kia, tại sao bà dám đến đây làm con của tôi nó sợ, bà có biến đi ngay không? Lúc đó mẹ cậu giở chiếc nón lá lên, ngước nhìn con một lần cho đỡ nhớ, rồi bà nhỏ nhẹ đáp: xin lỗi, tôi đã đi nhầm địa chỉ. Và suốt thời gian sau, cậu không còn một cái liên hệ nào với mẹ của cậu nữa. Một hôm cậu nhận được một cái lá thư từ bạn bè cũ mời cậu về họp mặt bạn bè tại trường cũ. Cậu nhớ bạn bè, cậu nhớ thầy cô, cho nên cậu quyết định đi về và nói dối với vợ là cậu đi công tác xa. Thì do bạn bè hỏi thăm về mẹ nhiều quá, cho nên cậu cũng muốn tới xem coi mẹ mình sống cái kiểu nào, chỉ là tò mò thôi chứ không có quan tâm gì hết. Nhưng mà khi cậu tới nơi thì những người trong xóm mới báo là mẹ cậu đã mất trước đó mấy ngày rồi. Nhưng mà cậu không có nhỏ lấy một giọt nước mắt. Cậu nhận cái lá thơ của mẹ cậu do hàng xóm trao gửi, và trong thơ đó bà đã ghi là: con yêu quý, mẹ lúc nào cũng nghĩ tới con. Mẹ xin lỗi là mẹ đã dám qua tận Singapore để mà thăm con, để làm các cháu kinh sợ. Mẹ rất vui khi biết là con sắp về thăm trường cũ, nhưng mà mẹ không có, mẹ e sợ là mẹ không có thể lết ra khỏi cái giường này để tới nhìn con một lần. Mẹ thật sự là rất là buồn, rất là hối tiếc vì đã làm cho con xấu hổ vì mẹ trong suốt thời gian con học ở đây. Nhưng mà con biết không, lúc con còn nhỏ, do con nghịch ngợm, con chơi giỡn và bị một cái tai nạn làm cho con hư mất một con mắt. Mẹ không thể nhìn con lớn lên mà chỉ có một con mắt được, cho nên mẹ đã quyết định cho con mắt của mẹ. Mẹ bán hết tất cả những cái tài sản trong gia đình mà mẹ có được, tất cả đồ nữ trang mọi thứ hết, để bác sĩ có thể thay mắt mẹ cho con. Nhưng mà con biết không, mẹ chưa bao giờ hối tiếc vì cái hành động đó. Và trái lại mẹ rất là hãnh diện khi thấy con đã thành tài, đã nên người. Bây giờ con nhìn vào cái thế giới mới này bằng con mắt của mẹ. Mẹ rất vui vì điều đó. Mẹ cảm ơn con. Mẹ rất là yêu con. Ở trong chúng ta có thể cũng có những người không có đến nỗi đối xử tồi tệ với mẹ như cậu bé đó. Nhưng mà chúng ta đã không ít lần đã cứa vào trái tim mẹ bằng những câu nói rất là đau lòng: bà không phải là mẹ của tôi, ông không phải là cha của tôi. Khi mà mẹ với cha đã không làm thỏa mãn mình, đôi khi mình còn muốn mình sớm có điều kiện để mà thoát ly gia đình như là cậu bé, để mà không có một bà mẹ quê, một người cha quê như vậy. Thậm chí đôi khi cha mẹ mình xuất hiện trước công sở hay là gặp mình ở giữa bạn bè, mình cũng thấy ngượng vì cái ăn nói vô duyên, ăn nói quê mùa, ăn nói cộc lốc của cha mẹ. Và mình đã có những cái câu nói làm cha mẹ đau lòng, và chúng ta sẽ không còn cơ hội để sám hối những điều đó, chứ không phải là bây giờ. Khi chúng ta thực tập thiền là chúng ta quay trở về với chính mình và nhìn sâu vào trong chính mình, để chúng ta thấy được mình là một cái hợp thể vô ngã. Mình không phải là một cá thể duy nhất. Yếu tố nó nhiều nhất ở trong đó chính là di truyền. Yếu tố lớn nhất DNA.
Mà cha mẹ không chỉ trao truyền cho ta cái nhục thể này, cái DNA không, mà nó còn trao truyền cả tình thương, trao truyền cả sự hiểu biết nữa. Mỗi ngày chúng ta lớn lên trong cái vòng tay của gia đình, của cha, của mẹ, thì những câu nói, những hành động, suy nghĩ của cha, của mẹ nó đi vào trong con người của mình. Thế nên trong con người chúng ta vừa tiếp nhận những cái giá trị tuyệt hảo, nó được đúc kết lại, chắc lọc lại từ cha mẹ. Những tài năng của chúng ta, những cái hiểu biết của chúng ta, những cái hay, cái đẹp trong con người chúng ta từ cha mẹ mà ra, chứ từ đâu. Và tất nhiên chúng ta cũng phải lãnh nhận luôn những cái khiếm khuyết của cha mẹ. Tại vì cha mẹ mình đâu phải là người hoàn hảo. Cha mẹ vẫn có những cái khiếm khuyết, vẫn có những điều để mình phê bình, để mình kết tội. Và những cái đó nó cũng đang đi vào trong con người của mình. Và mình vẫn tiếp nối cái sự khiếm khuyết đó. Tại vì cha mẹ mình không có được điều kiện ăn học như mình bây giờ. Cha mẹ không có rảnh như mình bây giờ. Ngày xưa là đâu tắt mặt tối làm như điên mới nuôi mình nổi. Mà mình đòi hỏi cha mẹ phải thế này thế kia, phải văn minh như mình thì làm sao mà được. Có những cái sự hy sinh thầm lặng của mẹ mà tới giờ mình vẫn còn chưa biết nữa kìa. Như cậu bé đó, mẹ cho mình một con mắt mà mình còn không biết, mà mình còn xài xể, còn phỉ báng mẹ. Thì khi mà mình nhận ra những cái cơn giận của mình nó cũng từ cha, hay là những cái sự sợ hãi trong người mình từ mẹ, thì làm ơn đừng có quay trở lại để mà tấn công cha, tấn công mẹ, để nói rằng là cái này là do bà đem tới nè, cái này là do ông đem tới nè, tôi không muốn nhìn mặt ông bà nữa. Cái đó gọi là bất hiếu, cái đó gọi là mình phá vỡ cái thế nguyên tắc tự nhiên của trời đất, là con phải hiếu kính cha mẹ. Uống nước phải nhớ nguồn, ăn quả phải nhớ kẻ trồng cây. Cái chữ phải đây không phải là một cái luân lý đạo đức, mà là một cái lẽ rất là đương nhiên. Bạn chống lại nguyên tắc đó, bạn sẽ chết, bạn sẽ héo mòn, bạn sẽ lụn bại. Trên đời này không có một bậc vĩ nhân nào, không có bậc thánh nhân nào, không có những anh hùng nào mà thiếu kính trọng cha mẹ cả. Trái lại, rất là hiếu thảo. Cha mẹ mình là nhất ở trên đời. Đi đâu xa cũng nhớ cha mẹ, đi đâu xa cũng mua món quà. Cái gì mà cha mẹ mình thích là mình sẽ đem về. Trên cái nền tảng đó thì người này mới là con người giá trị trong cuộc đời. Còn nếu chúng ta phá vỡ đi cái nền tảng đó, sống bạc bẽo, sống vô ơn, thì tất nhiên là trời đất đã không dung tha rồi, mà con cháu chúng ta sẽ đối xử chúng ta như vậy. Hoặc là chúng ta sẽ chẳng thành danh được một cái gì giá trị trong trời đất này cả. Tất nhiên chúng ta mỗi người lớn lên, không ai có thể sống chung với cha mẹ cả đời. Chúng ta phải lập gia đình, phải đi làm ăn xa. Có những đứa con đi tu nữa, không có cơ hội phụng dưỡng cha mẹ. Vậy thì dù không có thời gian phụng dưỡng, nhưng mà trong khả năng có thể, chúng ta phải cố gắng thường xuyên gọi điện thoại về, viết thơ thăm hỏi, hoặc là đích thân đi về tới nơi, ở vài ngày với cha mẹ. Cha mẹ mình, các bạn biết rằng khi các bạn ở cái tuổi xế chiều như vậy đó, nó kinh khủng lắm, nó cô đơn lắm, nó lạc lõng lắm. Nó chỉ cần sự có mặt của các con, và mong nó nói một cái câu rằng cái sự trưởng thành này, cái sự thành đạt này của nó là từ mẹ mà ra, từ cha mà ra. Nó không phải là một cái tài năng của nó không phải là do từ nơi nó, mà nó phải bắt nguồn từ cha và mẹ. Cha mẹ không cần con đem tới những cái món ăn cao lương mỹ vị hay là vàng bạc đá quý, mà cha mẹ chỉ muốn con mình ý thức rằng nó là sự tiếp nối của mình. Sự tiếp nối đó không bao giờ gián đoạn, chỉ có thế thôi. Dù cho bạn không có bên cạnh cha mẹ để mà hầu hạ hay là dưỡng nuôi, thì bạn phải sống cho tử tế, sống cho nên người, sống theo những lời cha mẹ dạy. Bạn phải luôn luôn giữ được tâm hồn bình an, phải luôn luôn hạnh phúc. Tại vì như đã nói, con cái như thế nào thì cha mẹ như thế ấy. Con cái ở đâu là cha mẹ ở đó. Ở trong con một cách không có hình tướng. Ngày tôi đi tu, mọi người nói rằng đi tu là rất là bất hiếu, bị sỉ vả, không có phụng dưỡng cha mẹ. Mà đó chính là anh chị của tôi. Mà bây giờ, không phải bây giờ mà vài năm sau tôi quay lại thì thấy rõ ràng là cha mẹ tôi khổ rất nhiều vì anh vì chị. Vì chồng con, vì vợ con, vì công ăn việc làm. Lúc nào mẹ cũng
dõi theo lúc nào mẹ cũng mất rất nhiều năng lượng cho cái chuyện đó, mất ăn mất ngủ cũng vì con. Tôi không có ý khuyến khích các vị đều nên đi tu. Tôi chỉ muốn nói rằng là khi đi tu thì chúng ta có nhiều cơ hội hơn những người khác để nghĩ về mẹ, để quan tâm tới mẹ, tới cha, hay là giữ được một trái tim thuần khiết. Tại mình đâu có thương ai nữa đâu, chỉ có thương mẹ và thương cha thôi, hoặc là thương Bụt, thương Phật thôi. Thương Phật thì không có mất mát gì, chỉ có thương người con gái khác nó mới mất mát thôi. Bây giờ giữa mẹ với em, anh chọn ai? Giờ anh ở nhà ai? Ở nhà mẹ hay là ở nhà em? Anh nói đi, chiều nay anh ăn ở đâu? Thì chết rồi, mẹ khổ mà mình cũng khổ luôn. Tôi không có xúi các vị đi tu, nhưng mà nếu mà các vị lập gia đình, các vị không có được cơ hội như những người sống độc thân, thì các vị phải ráng cố gắng dàn xếp cái chuyện gia đình riêng của mình với cái đấng sinh thành của mình. Đừng để một ngày kia sẽ hối tiếc. Cảm ơn các vị đã lắng nghe. Chào mừng quý thính giả đến với kênh Hành trình sống tỉnh thức. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề vô cùng quan trọng trong hành trình tỉnh thức, học cách hít thở. Hơi thở rất quan trọng. Đây là một chủ đề trong buổi chia sẻ thuyết pháp của thầy Minh Niệm, nơi thầy đã chia sẻ những hiểu biết sâu sắc về hơi thở và mối quan hệ của nó với sức khỏe tâm linh và thể chất. Phần 1. Tầm quan trọng của hơi thở. Hơi thở và sự sống. Theo thầy Minh Niệm, hơi thở là một trong những yếu tố cơ bản giúp duy trì sự sống, nhưng không phải ai cũng nhận thức được tầm quan trọng của nó trong đời sống hàng ngày. Thực tế, hơi thở không chỉ là một chức năng sinh lý, mà còn là cầu nối giữa thân và tâm, giúp ta duy trì sự tỉnh thức trong từng khoảnh khắc. Vậy thế nào là hít thở đúng cách? Hít thở sâu và đúng cách giúp ta duy trì sự cân bằng trong cơ thể, giảm căng thẳng và lo âu, và là công cụ hữu hiệu trong việc phát triển nhận thức. Nếu chúng ta biết cách kiểm soát hơi thở, chúng ta cũng sẽ kiểm soát được tâm trí và cảm xúc của mình. Lợi ích của hơi thở như thế nào? Cải thiện sự tập trung và tỉnh thức, giảm căng thẳng, lo âu và trầm cảm, tăng cường sức khỏe thể chất và tinh thần, tạo sự kết nối sâu sắc với hiện tại. Phần 2. Các câu chuyện thiền định Phật giáo minh họa. Câu chuyện người thiền sư và kết thở đầu tiên. Một thiền sư già khi được hỏi về cách thức hành thiền, ông đã chỉ cho đệ tử cách hít thở một cách nhẹ nhàng, chậm rãi và sâu lắng. Ông giải thích rằng, chính trong hơi thở đầu tiên của mỗi ngày, ta đã có thể kết nối với toàn vũ trụ, cảm nhận sự sống và bắt đầu hành trình tỉnh thức. Ý nghĩa câu chuyện là, hơi thở đầu tiên khi thức dậy mỗi ngày là khởi điểm để bạn có thể nhận thức được sự sống và sự hiện diện của mình. Gợi ý thực hành. Khi thức dậy, hãy dành vài phút để hít thở sâu và cảm nhận từng nhịp thở. Đó là một cách để khởi đầu ngày mới với sự tỉnh thức và bình an. Câu chuyện, người Phật tử và hơi thở giữa những cơn khó khăn. Một người Phật tử khi gặp phải những khó khăn trong cuộc sống, cảm thấy tuyệt vọng, thầy đã hướng dẫn ông cách dừng lại, chú ý vào hơi thở và từ từ hít thở sâu, cảm nhận từng nhịp thở đi qua. Qua đó, người Phật tử nhận ra rằng khó khăn chỉ là tạm thời, sự bình an luôn tồn tại trong chính mình. Ý nghĩa câu chuyện là, hơi thở là công cụ đơn giản nhưng mạnh mẽ giúp ta tìm lại bình an trong những lúc khó khăn. Gợi ý thực hành, khi đối mặt với căng thẳng hay lo âu, hãy dành vài phút để tập trung vào hơi thở, hít vào và thở ra một cách đều đặn. Điều này giúp bạn quay lại hiện tại và giảm bớt cảm giác bất an. Câu chuyện, thiền sư và cơn bệnh. Một thiền sư đã trải qua một cơn bệnh nặng, nhưng thay vì lo sợ và hoảng loạn, ông đã tập trung vào hơi thở của mình. Mỗi lần hít vào, ông cảm nhận cơ thể mình được nuôi dưỡng,
Mỗi lần thở ra, ông cảm nhận sự giải phóng và buông bỏ. Qua quá trình này, ông đã tự chữa lành bản thân một cách kỳ diệu. Ý nghĩa câu chuyện là hít thở đúng cách có thể giúp cơ thể tự chữa lành. Sự kết nối giữa tâm và thân là rất mạnh mẽ. Gợi ý thực hành: khi cảm thấy mệt mỏi hay đau đớn, hãy dành thời gian để tập trung vào hơi thở. Hít vào chậm rãi, thở ra nhẹ nhàng và cảm nhận sự chữa lành từ trong tâm. Câu chuyện: cơn giận và hơi thở. Một thiền sinh, trong một cơn giận dữ, đã được thầy hướng dẫn hít thở chậm và sâu để làm dịu cơn tức giận. Qua những nhịp thở đều đặn, cảm giác nóng giận dần dần tan biến, và thay vào đó là sự tỉnh thức và bình an. Ý nghĩa câu chuyện là hơi thở là một công cụ để kiểm soát cảm xúc, giúp ta nhận thức được trạng thái của mình và không bị cuốn theo cảm xúc tiêu cực. Gợi ý thực hành: mỗi khi cảm thấy giận dữ hay khó chịu, hãy ngừng lại và tập trung vào hơi thở. Hít vào thật sâu, giữ yên một chút và thở ra từ từ. Điều này sẽ giúp bạn giảm bớt căng thẳng và tìm lại sự bình tĩnh. Câu chuyện: hơi thở và sự tỉnh thức. Một thiền sư trong lúc hành thiền đã truyền lại cho các đệ tử bài học quan trọng rằng mỗi hơi thở là một sự tỉnh thức. Khi ta thở với đầy nhận thức, từng nhịp thở sẽ dẫn dắt ta đi vào trong chính bản thân mình và khám phá ra những sự thật sâu sắc về cuộc sống. Ý nghĩa câu chuyện là mỗi hơi thở là cơ hội để ta tỉnh thức, sống trọn vẹn trong hiện tại. Gợi ý thực hành: khi ngồi thiền hay trong những lúc tĩnh lặng, hãy chú ý vào hơi thở. Cảm nhận mỗi hơi thở như là một nhịp điệu của cuộc sống đang diễn ra ngay trong bạn. Lời kết: hơi thở không chỉ là một hoạt động sinh lý đơn giản mà là chìa khóa để chúng ta sống trong sự tỉnh thức. Thầy Minh Niệm đã chỉ ra rằng thông qua việc học cách hít thở đúng, ta có thể chữa lành cơ thể và tâm trí, giúp ta sống một cuộc sống bình an và hạnh phúc hơn. Lời khuyên thực hành: hãy dành thời gian trong ngày để tập trung vào hơi thở, dù là trong lúc thức dậy, khi ăn, khi làm việc hay khi gặp căng thẳng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video hôm nay. Hy vọng những chia sẻ về hơi thở và hành thiền của thầy Minh Niệm sẽ giúp các bạn trên con đường tìm kiếm sự an lạc và tỉnh thức. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Chúc bạn luôn an lạc và bình yên trong từng bước đi của cuộc đời. Nam Mô A Di Đà Phật.